Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình rất vui được gặp lại tất cả các bạn. Và hôm nay mình sẽ làm một cái kệ để đựng các cái tài liệu, cái quyển sách để ở cái bàn làm việc hoặc là văn phòng các bạn nhé. Và nguyên liệu của mình hôm nay là có giấy màu này và bìa cắt tông, keo sữa và súng bắn keo các bạn nhé. Và các bạn cũng theo dõi mình làm nhé. Ở đây mình sẽ cắt là 15 cm các bạn nhé. Và đường này là 15 cm. Mình sẽ cắt 2 miếng các bạn ạ. Mình sẽ làm hai miếng này. Và hình này mình sẽ cắt trên này là 8 cm và đây là 32. Chiều ngang dưới là 24 các bạn nhé. Và ở đây sẽ là 5 cm. Cái này thì 1 thôi. Và cái bản chiều rộng này mình sẽ cắt đây là 24 và cái này là 35 các bạn nhé. Và một miếng này chiều ngang của nó là 6 cm và chiều dài là 35 nhé. Và thêm một mảnh này nữa là cái chiều này là 18,5 cm và chiều này 17. Đây, chiều này 17 các bạn nhé, chiều này 18,5. Và thêm một mảnh nữa là chiều dài của nó là mình lấy là 17 cm và chiều ngang mình lấy là 12 cm. Và bây giờ mình sẽ bọc cái giấy màu vào. Các bạn ơi, mình đã dán xong hết rồi nhé. Mình đã bọc xong hết đấy. Bây giờ mình sẽ ghép khuôn. Bây giờ mình sẽ ghép các bạn nhé. Mình ghép vào nó thành hoàn thành. Mình đã hoàn thiện được cái giá đựng tài liệu và sách rồi các bạn nhé. Các bạn ơi, cái của mình đã hoàn thành rồi nhé. Video của mình đến đây cũng xin kết thúc rồi. Cảm ơn tất cả các bạn đã quan tâm theo dõi. Chúc các bạn ngày làm việc thật vui vẻ và thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.